nó đi hết. Nó ngập luôn cả cái cầu thang này. Trời đất thần Địa ơi. Nó núng tới đùi luôn rồi. Không có thế để mà xúc luôn. Trời, cả nhà thấy không? Ngay chỗ này á là đường đi vào nhà, cái cầu thang á. Mà Lan đi có thể ngồi như vậy luôn nè. Tuyết nó ngập như vậy đó. Trời ơi, ai da sụm luôn rồi. Ôi, nó rơi hả, từ đêm ngày hôm qua cho tới nguyên một ngày hôm nay, giờ là buổi chiều rồi đó. Giờ buổi chiều Lan đi mới đi ra luôn. Tại khi nãy nó gió nhiều quá, nó thổi mình bay luôn á. Cho nên Lan đi đợi hết gió đó rồi mới đi ra. Nói thiệt nha, đứng vậy đâu có thế đâu cả nhà, xúc không có được. Trời. Giờ tuyết á, nó đang còn sốt á, cho nên nó không nặng đâu. Sợ nhiều khi á ngày mai nó đông lại á hả, xúc không có nổi đâu. Giờ mỏi tay quá rồi. Anh đi đang tới đây thì gần ra được cái lề đường rồi đó. Anh nhìn thấy được chiếc xe rồi nè. Trắng phao rồi nha. Rất là xốp, nó tơi lắm. Xúc tuyết kiểu này nó không có nặng, nhiều khi nó vừa mưa, đông đá nữa, trời ơi, xúc rất là phê. Bít đầu, bít đuôi hết trơn rồi. Không còn chỗ nào mà Lan đi có thể đi ra ngoài nữa hết á. Nhìn nè. Cũng đỡ chưa, đào được cái lối đi vô rồi. Đó, sức yếu nhưng mà Kha từ từ thì cũng được thôi, phải không? Làm từ từ thôi. Xúc mệt rồi nghỉ chứ không thôi nhiều khi bị đứng tim xong chết chạy chỗ đó. Ở bên này có nhiều người hút tuyết xong rồi bị chết lắm á. Anh đi đứng ở đây mà tuyết nó ngang đây rồi nè, nó sắp vùi đầu rồi đó cả nhà. Lúc ở đâu rồi? Ôi là có sức mạnh tới rồi. Ra phụ hả? Luôn vào trên xe được không? Ôi, cào hả, chiếc xe tội nghiệp luôn. Ôi, lần này hả, hải hùng luôn. Tuyết khủng khiếp luôn. Hai trận bão liên tục dồn lại mà. Đây, có lối đi ra rồi nè mọi người. Giờ đi ra ngoài đường coi thử coi
Ra làm sao nha. Trời giờ xe nó đậu tứ lung tung. À, cái này to quá à. Đẩy đi đâu vậy ông? Cái chỗ đó tuyết hả? Đổ đó hả? Cái đồi núi của mình nó cao quá rồi, đổ không nổi nữa. Mỏi tay quá rồi. Ôi có đường xá nè bà con. Toàn là tuyết không à. Trắng xóa luôn. Cái này mà buổi sáng thấy đẹp lắm. Lanh đi cười vậy chứ thiệt ra không có vui đâu. Lạnh lắm á. Ngày hôm nay á, -10 nhưng mà gió rất là mạnh. Nay là đỡ rồi đó. Khi sáng hả, trời ơi gió khủng khiếp luôn. Ở đây có một chiếc xe đã bị vùi ở trong tuyết rồi. Chiếc này là chủ nhân của nó mặc kệ luôn, ở trong nhà không thèm ra hốt luôn. Đợi tới ngày mai lại chiếc này nó lấp tuyết luôn rồi. Đây, nó vậy đó. Ra được rồi. Ôi già già. Cái đồi tuyết thật là cao. Đẹp rồi, vô sát nữa đi là được rồi. Đậu đỡ gì đi. Cuối cùng cũng xong rồi. Nếu mà đêm nay nó rơi nữa thì ngày mai tính tiếp. Tối nay ngủ tay chân phê lắm mà nó giật. Vậy nè, để tới coi đóng tuyết ha. Vậy nè, đóng tuyết nè. Rồi. Thôi, vô đã, mai tính tiếp cả nhà ơi. Lạnh quá rồi. Giờ ra đào xe. Sáng hôm nay là sáng thứ hai rồi mọi người. Trời có mặt trời -14 độ nhưng mà feel like giống như là -27 độ âm vậy đó cả nhà. Cho nên còn lạnh hơn ngày hôm qua nữa. Rồi khi nãy có cái xe hút tuyết nó đi ngang qua đó, nó lại lấp tuyết vào đây nữa rồi nè. Alo tout le monde, c'est fun. C'est fun. Il y a beaucoup de neige, hein? Oh my god, on n'a jamais vu. La neige est vraiment intense. Ôi, regarde, hier nous on a fait là, puis regarde encore là. Oh, il y a beaucoup de vent. Fait froid, hein? Đó cả nhà thấy không? Rất là lạnh, gió cái kiểu vậy đó. Là Ni á hả, một tay quay phim á hả, bị buốt luôn đó cả nhà, buốt lạnh luôn á. Ngày hôm nay á hả, rất là nhiều người được nghỉ làm và cũng có nhiều nhà trường được đóng cửa, nhất là mấy nhà trường của con nít đấy, với tiểu học rồi vậy nó đóng cửa. Trời ơi, cái đồi núi này là ngày hôm qua xúc nè. Đó, xe bị dính rồi. Cũng khôn á, là gia đình Lanh đi ngày hôm qua hả, buổi chiều hả, tối vậy nhưng mà ra xúc tuyết thấy như đỡ hơn ngày hôm nay á. Anh đi ngày hôm nay nhẹ tội hơn, cho nên đứng quay phim mấy người này xúc tuyết. Cái đống tuyết nè mọi người. Ngồi xuống cho mọi người coi nè. Anh đi đang đứng ở ngoài đường luôn đó.
tiết ngày hôm nay nó cứng hơn đêm ngày hôm qua, cho nên giờ là nó nặng hơn đó, tốn sức hơn ngày hôm qua nhiều lắm. Cho nên ngày hôm qua gia đình Lanh đi ra buổi chiều á, cũng là một cái sự quyết định rất là tốt. Bữa tối đi ngủ là hai chân nó giật, tại vì nó nhức đó cả nhà, nó đau, nó rên nguyên cả đêm vậy đó. Giờ xúc tiến nó rồi, đẩy qua bên kia, đẩy qua này chỗ. Cả nhà thấy không, mùa đông có đẹp cái gì đâu, đẹp chút xíu, thấy khổ chưa? Khổ thiệt. Làm việc như ông vậy đó cả nhà. Sáng sớm uống một ly trà tí tô, ăn được một cái bánh croissant là ra làm việc rồi. Là thì đang đổ mồ hôi tùm lum rồi đó, qua chỉ không đổ mồ hôi nha. Ngày hôm nay đổ mồ hôi quá trời luôn. Nói thiệt với cả nhà chứ nước mũi như vậy hả, nước mắt nó chảy tùm lum hết à. Mấy cái chiếc xe hút tuyết nhỏ nhỏ này là đi hốt private đó, nhà nào mướn nó thì nó mới tới hốt. Xúc chết mồ luôn. Lạnh quá mọi người ơi, tay cống rồi. Cao chưa mọi người?
Tóc tai ôi bù xù, giờ mệt quá luôn á. Anh này mới làm được một ly trà tía tô uống cho ấm bụng cả nhà ơi. Ui nóng quá. Ôi nó là lạnh. Uống cho ấm bụng cả nhà. Phê quá luôn. Chưa bao giờ mà hút tuyết nhiều như đợt này. Là 2 ngày trong một tuần luôn đó cả nhà. Thứ năm nó rơi là trận bão đầu tiên. Xong rồi tối thứ bảy nó bắt đầu rơi lại, rồi nguyên ngày chủ nhật cho tới sáng thứ hai nữa luôn. Vẫn còn rơi mà ngoài đường vẫn còn gió rất là nhiều luôn. Trời ơi. 2 trận giống như vậy thì theo liệt kê là lên tới 65-70 cm tuyết luôn đó cả nhà. Nhiều khủng hoảng luôn á, chưa bao giờ mà trong một tuần mà có 2 trận bão tuyết mà rất là nhiều tuyết luôn. Khiên hạ bà con như vậy là le lưỡi luôn. Hút tuyết le lưỡi xe như vậy là nó bị block hết luôn. Kẹt quá trời kẹt luôn, có nhiều xe cứ quay bánh ở trong tuyết vậy đó mà không có ra được. Những cái chiếc xe mà bị kẹt ở trong tuyết nhiều là những chiếc xe nhỏ. Những chiếc xe lớn thì nó cán nó đi được, nó mạnh hơn. Còn những chiếc xe nhỏ là kẹt hết. Especially là những cái chiếc xe mà nó đẩy bánh từ phía sau á. Đằng trước nó cứ dèo vậy nè, ghê lắm, giống như chiếc xe của Lan này, chiếc Tesla nó cứ đằng trước là nó dèo vậy, đi rất là yếu tim. Mọi người thấy không? Mọi người còn thích qua Canada nữa không? Ở Montreal là như là theo liệt kê là nó ít hơn chút rồi, có những cái vùng khác còn nhiều hơn nữa. Quá là khủng khiếp luôn, Lan thì không thể nào tưởng tượng được cả nhà. Đó, có nhiều người rất là thèm qua đây du lịch để ngắm tuyết. Ngắm kiểu này sướng không mọi người? Ngắm thì sướng rồi đó, nhưng mà ở thì không sướng. Tại vì ở là phải xúc tuyết kiểu này nè. Xúc khủng khiếp luôn á. Mỏi vai, mỏi tay để nguyên cả đêm là tay chân nó ngủ mà nó giật vậy nè. Rồi thôi mời mọi người uống trà. Thật là đã mọi người ơi. Rồi Lan đi cảm ơn nha. Mong cả nhà thích cái trận tuyết này. Những người mà chưa từng thấy tuyết thấy hãi hùng quá. Nhìn trắng xóa nó rất là đẹp, nó chỉ có thấy cái bề mặt đẹp của nó thôi nhưng mà sau đó tuyết mà nó bị mưa rớt xuống hay là bị xe cán qua sáng lại nhiều nó đen hù cả nhà. Nó không đẹp đâu, nó xấu lắm. Mới rơi gì nó đẹp vậy thôi. Rồi, bye bye cả nhà, hẹn lại cả nhà nha.